Xin chào tất cả các bạn và chào mừng đã quay trở lại với một video khác của Way to a Movie. 6 giờ sáng ngày 2 tháng 12 tính theo giờ Việt Nam, trong lúc các khán giả ở Việt Nam và nhất là ở Hà Nội còn đang chết cóng, thì Marvel Studios đã hâm nóng bầu không khí bằng teaser trailer của bộ phim sắp tới Guardians of the Galaxy Volume 3. Trailer kéo dài chưa đầy 2 phút nhưng nước mắt của người xem đã thành hai hàng. Vì đây là One Last Ride, chuyến đi cuối cùng của các vệ binh giải ngân hà. Trong video ngày hôm nay, Way to a Movie sẽ chỉ ra và phân tích tất cả những chi tiết mà các bạn có thể bỏ lỡ trong lần đầu xem trailer. Các bạn đã sẵn sàng chuẩn bị áo ấm và khăn giấy chưa nào? Let's go! Mở đầu trailer, chúng ta thấy không ai khác ngoài nhân vật chính Peter Quill, chúa tể các vì sao. Anh đang mặc đồng phục chỉnh tề, ở giữa ngực áo là biểu tượng ngọn lửa của đội Avenger. Trong comics thì đây chính là đồng phục của đội Guardians of the Galaxy. Nếu như bạn chưa biết thì trong truyện tranh, đội Guardians hoạt động có tổ chức hơn trong phim rất nhiều. Ngay từ khi Quill thành lập đội, họ không chỉ có đồng phục mà còn có cả trụ sở chính ở Nowhere, hoạt động như một lực lượng cảnh sát vũ trụ chuyên nghiệp. Nhưng trong MCU, hai bộ phim đầu của đội Guardians hoạt động khá là lông bông, mỗi thành viên đều có cá tính chưa bị gò bó vào khuôn khổ. James Gunn đã đưa đồng phục của họ vào trong phần 3, không chỉ để gợi nhắc tới comics mà còn lột tả cảm giác các vệ binh đang chiến đấu cùng nhau lần cuối với tư cách là một đội. Đội vệ binh đã sử dụng một con tàu mới, chính là con tàu đã xuất hiện trong Guardians Holiday Special. Nếu như bạn để ý thì xuyên suốt vũ trụ điện ảnh Marvel, cả nhóm đã sử dụng 3 con tàu khác nhau. Trong phần 1, đó là con tàu Milano do Peter Quill sở hữu. Còn trong Avengers Infinity War, họ đã đổi sang chiếc Benetta bởi vì Milano đã bị phá hủy. Và bây giờ trong phần 3, họ chuyển sang dùng chiếc Bowie này, to lớn hơn và có 5 động cơ phản lực. Tất cả các tàu đều được Star-Lord đặt tên theo những celeb người Mỹ nổi tiếng như Alyssa Milano, Pat Benatar và David Bowie. Cả đội Guardians đã hạ cánh xuống một hành tinh giống trái đất đến kỳ lạ. Chưa kịp giao tiếp gì thì Drax đã ném nguyên quả bóng vào mồm đứa trẻ, khiến cho người dân trở nên tức giận. Như chúng ta thấy thì Star-Lord chính là người đứng ra trách mắng Drax. Kể từ hồi Thor Love and Thunder, chúng ta thấy Peter Quill không còn là anh chàng hề hước và lông bông nữa. Râu và tóc của anh mọc bù xù hơn, thái độ của anh cũng điềm tĩnh hơn và có phần mệt mỏi. Một phần lý do là bởi anh buồn vì Gamora đã ra đi, nhưng nguyên do chủ yếu là anh đã trưởng thành. Star-Lord đã nhận thức được sai lầm của mình, khiến cho kế hoạch ngăn chặn Thanos thất bại và rút kinh nghiệm không để cảm xúc cá nhân chen vào công việc nữa. Hành trình phát triển của Peter Quill sắp sửa hoàn tất trong bộ phim này. Anh đã trở thành người lãnh đạo già dặn mà đội Guardians of the Galaxy thực sự cần. Sau đó, chúng ta cùng đến với một khung hình có lẽ sẽ khiến nhiều người xem tan chảy, vì không ngờ rằng chú thỏ Rocket đã từng dễ thương đến thế. Đây chắc hẳn sẽ là một đoạn phim hồi tưởng về quá khứ khi Rocket bị bắt đi từ hồi còn nhỏ làm vật thí nghiệm. Cậu đã bị mổ xẻ, phẫu thuật hết lần này đến lần khác. Và mặc dù Rocket có trí tuệ như ngày hôm nay, nhưng cậu đã phải trải qua rất nhiều đau đớn. Như chúng ta đã thấy trong Guardians phần 1, trên lưng của Rocket bị gắn chi chít những con chip. Chúng được cấy vào sâu khung xương và hệ thần kinh của cậu. Các bạn hãy chú ý, lúc sau thì chúng mình sẽ có một giả thuyết về những con chip này. Phản diện chính của bộ phim sẽ là thực thể siêu thiên tài High Evolutionary, được thủ vai bởi nam diễn viên Chakwoody Iwoji. Trong comics, hắn vốn là nhà khoa học người Anh Herbert Wenham, một kẻ bị ám ảnh với công trình biến đổi gen. Hắn còn sở hữu một hành tinh mang tên Counter-Earth, tạm dịch là phản trái đất. Rất có thể đó là hành tinh mà các Guardians đến ở đầu trailer. Sức mạnh của hắn là trí tuệ vượt nhân loại, siêu sức mạnh, siêu sức bền, thao túng vật chất ở cấp độ hạ nguyên tử. Có những lúc mà High Evolutionary có thể cầm cự được trước cả Galactus một thời gian ngắn. Trí tuệ và sức mạnh của hắn sẽ là một thử thách lớn cho các vệ binh. Trong MCU, hắn được cho là kẻ đã tạo nên Rocket bằng những thí nghiệm điên rồ của mình, nên Rocket sẽ có tư thù cá nhân với chính tên phản diện này. Gamora sẽ trở lại trong Guardians phần 3, nhưng cô sẽ không còn là em của ngày hôm qua nữa. Như chúng ta đã biết thì Gamora ở vũ trụ chính đã bị Thanos giết trong Infinity War để đổi lấy đá linh hồn, còn Gamora này là ở dòng thời gian 2014. Sau Avengers Endgame, Gamora đã bỏ đi nơi khác. Mãi đến bây giờ chúng ta mới thấy cô xuất hiện. Chúng mình tin rằng Quill không thể làm cho phiên bản Gamora này yêu lại từ đầu được đâu, vì tình cảm của họ đã phải kéo dài và phát triển đến tận 3 phim cơ. Thay vào đó, mối quan hệ giữa Quill và Gamora 2014 sẽ có một cái kết buồn nhưng khá là nhẹ nhàng. Hãy nhớ, Gamora 2014 vẫn đang làm việc cho Thanos nên cô ít nhiều vẫn chịu ảnh hưởng tiêu cực từ ông ta. Theo như lời kể của Quill thì Gamora 2014 sẽ hiểu rằng sau khi rời khỏi Thanos, cuộc sống của mình sẽ tốt đẹp hơn thế nào. Cuối bộ phim, sau khi các Guardians tan đàn xẻ nghé, chúng mình tin rằng Gamora vẫn còn sống và lại phiêu lưu ngoài vũ trụ để tìm cho bản thân mình một hướng đi mới trong cuộc đời. Điều này sẽ dẫn đến một series ngoại truyện về Gamora nếu như diễn viên Zoe Saldana vẫn còn muốn đóng. Trong phân cảnh này thì các fan comics sẽ đều trầm trồ vì đó là sự xuất hiện của chú gái cá Layla.
Nếu như các bạn để ý trong Guardians phần 1 thì khi Rocket bị quân đoàn Nova bắt giữ, hồ sơ tiền án tiền sự của cậu có ghi các cộng sự là Groot và Layla. Trong comics thì Lady Layla là người thừa kế đế chế đồ chơi lớn nhất, công ty Mayhem Mechanics trên hành tinh Half-World. Bố mẹ của Layla bị giết bởi một đối thủ cạnh tranh, khiến cho những cuộc chiến tranh giữa các tập đoàn xảy ra. Rocket đến giúp Layla kết thúc cuộc chiến, rồi cả hai khởi hành cùng nhau để đi tìm cuộc sống mới. Việc Rocket có bạn gái vừa là một niềm vui, vừa là một mối nguy hiểm. Vui vì Rocket đã có thể mở lòng với người khác, nhưng nguy hiểm vì đây là dự cảm rằng cậu sẽ chết. Các bạn có nhìn những nhân vật trước đây thì biết, Tony Stark có gia đình đúng vào bộ phim mà anh thiệt mạng. Chúng ta hãy cầu nguyện cho Rocket tai qua nạn khỏi và cũng cầu nguyện cho chính những cái bạn đang xem video có người yêu trong mùa đông này. Đến cả một chú gấu mèo như Rocket còn có người yêu nắm tay thì lý do gì mà bạn lại không có nhỉ? Trailer đã chứng kiến tạo hình đầu tiên của anh Adam, không phải là Adam Warlock trong vũ trụ điện ảnh Marvel. Adam vốn xuất hiện từ cảnh post-credit của Guardians phần 2 và được Ajisha tạo ra để săn lùng các vệ binh. Anh được thủ vai bởi nam diễn viên Will Poulter, chính là nhân vật trong cái meme nổi tiếng You Guys Are Getting Paid. Như chúng ta có thể thấy thì tạo hình của Adam khá sát với comics, ngoại trừ đôi mắt vẫn có đồng tử và không trắng xóa như trong truyện. Viên ngọc trên trán của Adam lẽ ra phải là viên đá linh hồn, nhưng cả 6 viên đá vô cực trong MCU đã bị phá hủy rồi, vậy chắc hẳn nó phải đóng một vai trò khác. Chúng mình nghĩ ngoài việc bắn tia năng lượng thì viên đá sẽ có sức mạnh tâm linh là nhìn sâu vào quá khứ của một người. Điều đó sẽ khiến Adam nhận ra Guardians không phải là kẻ xấu như lời Ajisha nói, và anh ta sẽ từ kẻ thù chuyển thành đồng minh với họ. Quả là một chiếc trailer đầy cảm xúc phải không nào? Bây giờ thì Way2Way Movie xin được bình luận về trailer và đưa ra một số giả thuyết liên quan. Về nhạc phim thì James Gunn vẫn đầu tư vào bản sắc cá nhân của đội Guardians, đó là những ca khúc ở thập niên 90 đầy hoài niệm. Trailer đã sử dụng bài hát In the Meantime của ban nhạc Space Hawk. Ca từ của bài hát đầy xúc động. We love the all of you, nghĩa là chúng tôi yêu tất cả các bạn. Có thể hiểu đó là lời tạm biệt của đội Guardians đến với khán giả. Họ đã gắn bó và yêu quý chúng ta hơn 9 năm kể từ năm 2014. Nếu nhạc teaser trailer mà đã hay như thế này thì không biết Awesome Mixtape Volume 3 sẽ còn cháy như thế nào nữa nhỉ? Bây giờ là đến với phần giả thuyết. Câu hỏi cháy bỏng nhất mà người hâm mộ đều đang nghĩ là ai sẽ chết trong Guardians of the Galaxy phần 3. Way2Way xin được đưa ra một số quan điểm như sau. Người đầu tiên ra đi sẽ là Drax the Destroyer. Khả năng viễn cảnh này xảy ra tiệm cận với 100% vì đây là lần cuối nam diễn viên Dave Bautista thủ vai anh chàng cơ bắp. Trong một cuộc phỏng vấn thì anh nói hành trình của mình cho MCU đã hoàn thiện rồi. Anh không nghĩ việc mình rời đi có gì bất ngờ nữa. Hy vọng James Gunn đã chuẩn bị cho Drax vài cảnh chiến đấu mạnh mẽ và một sự hy sinh oanh liệt để bù lại những lúc mà anh bóp giái đồng đội. Chắc các bạn đều đang lo lắng nhất cho Rocket phải không? Rất nhiều chi tiết trong trailer đã gợi ý về sự hy sinh của cậu. Khi mà một nhân vật có người yêu và nhiều đất diễn hơn thì ta biết họ sắp lên bảng đếm số. Tuy nhiên chúng mình tin ở đây chỉ là một cú lừa của James Gunn. Một giả thuyết còn đau đớn hơn cả cái chết đó chính là Rocket sẽ bị mất trí nhớ. Hãy nghe Way2Way Movie sáng tác một vài dòng fanfic nhé. Kết thúc bộ phim thì Rocket chính là người đích thân đánh bại High Evolutionary, tổ chức xấu xa đã tra tấn cậu suốt cuộc đời. Tuy nhiên, khi chúng bị đánh bại thì những con chip được cấy lên người Rocket cũng ngừng hoạt động theo. Rocket không nói được tiếng người nữa, mất khả năng đi lại bằng hai chân, mất trí thông minh về chế tạo vũ khí và tệ nhất là mất toàn bộ ký ức về các Guardians. Các vệ binh khóc lóc cầu xin Rocket nhớ lại nhưng đã quá muộn. Cậu chỉ còn là một chú gấu mèo bình thường như bao con khác. Cả nhóm đành đưa Rocket và Layla về trái đất, cho họ sống nốt phần đời còn lại bên nhau trong rừng rậm như những con thú hoang. Chúng mình cho rằng đây là tình tiết lãng quên nhiều lúc còn buồn hơn cả cái chết. Các bạn hãy nghĩ đến phim Gravity Falls, nhớ lại khi khán giả đã tan nát cõi lòng như thế nào khi thấy Stanley Pines bị mất trí nhớ. Khi đó, bạn sẽ hiểu tình tiết Rocket này cũng có thể tạo ra sức nặng tương tự. Và đó là toàn bộ phân tích của chúng mình về phần thứ 3 của loạt phim Guardians of the Galaxy, là bộ phim sẽ mở đầu cho Marvel Phase 5. Khi phần phim đầu tiên ra mắt vào năm 2014 thì không ai ngờ rằng một nhóm anh hùng hạng C trong comics sẽ trở nên được yêu quý bởi khán giả trên toàn thế giới. Và bây giờ nếu như phần 3 làm tốt thì trilogy của Guardians of the Galaxy có tiềm năng trở thành một trong những trilogy hay nhất của MCU chỉ sau 3 phim của Captain America mà thôi. Bộ phim dự kiến sẽ ra mắt vào ngày 3 tháng 5 năm 2023 ở Việt Nam. Mình không biết các bạn có để ý hay không nhưng mà phim sẽ được chiếu vào tháng 5, ám chỉ rằng các Guardians đã có những tháng năm rực rỡ bên nhau và bây giờ thì chuỗi ngày vui vẻ đó sắp kết thúc rồi. Khi điều đó xảy ra thì Way2Way Movie hứa sẽ phân tích cho các bạn toàn bộ tất tần tật mọi thứ về Guardians of the Galaxy. Hãy nhấn like và subscribe để nội dung của chúng mình đến tận tay các bạn. Còn bây giờ thì Way2Way out.